GIA là đại sứ đầu tư toàn cầu, tự hào là người Việt ưu tú. Khi mà bạn bước vào được cộng đồng GIA này thì bạn đã là một người ưu tú rồi, bạn đã là một người xuất chúng rồi, bạn đã là một người xuất sắc rồi, và bạn hãy để cho cái con người xuất sắc đó của bạn đi tiếp. Giúp thế giới thịnh vượng và hạnh phúc bằng cách đầu tư với sự hòa hợp và nhân văn. Kinh doanh là thể hiện tình yêu thương và lòng biết ơn. Rất là cảm ơn cô Lê Anh. Phần của cô rất là tuyệt vời luôn, giúp cho mọi người đi tìm được cái sở thích, cái đam mê mà trùng khớp với xã hội đang cần mà được trả tiền. Thì đó chính xác là cái điều mà chúng ta nên làm để mà phát triển cái sự nghiệp và cuộc sống của chúng ta. Và mỗi người có thể tìm ra được nhiều cái ikigai, là nhiều cái sự đam mê mà xã hội đang cần, và mình như vậy mình phát triển lên, và nó phát triển như là một cái vòng xoắn ốc. Tất cả những cái khả năng của mình, Cam Ly cũng có thể nói với mọi người rằng là Cam Ly là một người mà rất là bị tâm lý e ngại với tiếng Anh trước đây, và không thể nói được cho đến đại học và tốt nghiệp đại học ra trường mấy năm cũng không thể nói được. Và mình thấy cái điểm yếu đó của mình, và mình muốn làm một cái ngành nào mà phải nói tiếng Anh. Cho nên từ khi mà mình quyết định như vậy và mình quyết định bước chân vào cái ngành lĩnh vực di trú và luật sư và bất động sản, thì đến nay tiếng Anh của mình nó cũng cải thiện lên được rất là nhiều, có thể đàm phán với tỷ phú cả vài tiếng đồng hồ. Nên tất cả mọi cái khả năng của các bạn đều có thể nó đang tiềm ẩn vào lúc này mà chưa được khơi gợi, cho đến một lúc nào đó nó sẽ phát lộ ra, nó sẽ được kích thích để mà bộc phát ra. Hoặc là Cam Ly trước đây là rất là ngần ngại nói chuyện với đông người, cũng như là thời đi học cũng chỉ nói chuyện với những bạn rất là thân thôi, chứ không có đứng trên bục hay là trình bày cái vấn đề gì với số lượng đông. Nhưng mà sau khi đi làm và mình lại phát hiện ra là mình lại thích nói chuyện với đông người, và mình nói chuyện với cả hàng ngàn người, mà nói chuyện bằng tiếng Anh, và nói chuyện với những luật sư, những công ty hàng đầu ở Mỹ, rồi nói chuyện với các vị chính trị gia, cả hàng ngàn người như vậy, và cũng rất là ngon cơm. Nên tất cả chúng ta đều có những cái khả năng nào đó nó tiềm ẩn mà chúng ta chưa có tìm kiếm được. Rồi chị Cam Ly còn phát hiện ra mình có nhiều cái khả năng tuyệt vời hơn nữa kìa đó. Nên mọi người cứ như vậy mà phát triển mình lên, và nếu đi theo cái xoắn ốc của Ikigai thì nó sẽ là tốt nhất cho mình mọi người nghe phần 1 của Cam Ly và xem video thì có ai có phát biểu nào không? Cho Cam Ly một vài ý kiến nè. Lớp học thầy. Cam Ly mời khoảng 2 bạn có một số cái comment hoặc suy nghĩ nha. Rồi, vậy chưa có ai có bây giờ thì Cam Ly sẽ đi tiếp cái tư duy để chúng ta nắm được tư duy của người thành công như thế nào. Và như cái hình ảnh mà chúng ta mới xem đó, đó là những cái hoạt động kinh doanh của Cam Ly. Đi những cái chuyến máy bay, những cái phi cơ hạng sang, đến những nơi rất là sang trọng đẳng cấp, gặp những người rất là tuyệt vời, thì từ đó đã nâng bản thân mình lên rất là nhiều.
Và đương nhiên mình cũng phải có những cái tư duy đáp ứng cho phù hợp. Ở đây Cam Ly đang đưa ra một cái bản đồ tư duy, 6 cấp độ tư duy theo nhà khoa học Bloom. Thì nó là như vậy. Một cái thông tin, một cái cuốn sách hoặc là một cái khóa học như vậy đến với chúng ta thì chúng ta sẽ nhớ hoặc là biết về nó. Khi mà chúng ta biết về hoặc là chúng ta học được cái nội dung ngày hôm nay thì chúng ta đã có được một cái cấp độ tư duy nền tảng. Số 1 là ở cái nền tảng dưới cùng nè mọi người ha, rộng nhất, và chúng ta đón nhận được cái thông tin. Rồi đến cấp độ thứ 2 đó là hiểu. Khi mà chúng ta đón nhận thông tin, chúng ta hiểu thì chúng ta sẽ xử lý và chúng ta sẽ ra được nhiều cái câu hỏi, hoặc là chúng ta có thể truyền tải được cái nội dung này đến cho người khác, hoặc là thậm chí như Cam Ly có thể là giảng cho mọi người nghe về những cái nội dung gì đó liên quan đến công việc của mình, hoặc là có thể là hướng dẫn mọi người làm những cái bài học hoặc là những cái kinh nghiệm mà mình đã trải nghiệm. Thì khi mà mình hiểu rồi thì mình đã nâng cấp được cái tư duy của mình lên cấp độ số 2. Và ở cấp độ số 3 là như thế nào? Đó là ứng dụng và áp dụng. Thì bản thân Cam Ly khá là may mắn khi mình có được một cách áp dụng rất là nhanh chóng. Đó là hễ mình đọc xong một cuốn sách nào là mình áp dụng luôn. Mình không cần phải nhớ nó nhiều, mình cũng không cần phải phân tích để mà hiểu nó như thế nào, mà mình thấy cái này hay quá, có thể áp dụng trong công việc như vậy này, có thể áp dụng để mà giao tiếp như vậy này, vân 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 vân. Thì Cam Ly ứng dụng được rất là nhanh và áp dụng vào liền. Ví dụ như lúc nãy mà cô Lê Anh chỉ dẫn cho mọi người về cái Ikigai, thì bản thân Cam Ly mọi người nhìn thấy rằng đã có được một cái độ thành công rồi, nghĩ rằng là Cam Ly đã có rồi. Tuy nhiên nếu như mà mình nghĩ rằng mà có rồi thì mình sẽ không nghĩ tiếp rằng như vậy phát triển nó lên như thế nào, đúng không mọi người? Thì Cam Ly mặc dù có rồi đi nữa đó, Cam Ly cũng vẫn thực hành để mà xem thế giới đang cần gì nữa, và khả năng của tôi còn đáp ứng được thêm như thế nào nữa. Đó là những cái cách mà Cam Ly luôn ứng dụng và làm cho mình thành công. Và đến nay những cái dự án mà Cam Ly đang làm nó tầm cỡ quốc tế không thôi. Và những vị tỷ phú họ là những người mà hậu thuẫn cho mình và hỗ trợ cho mình, cũng như là họ luôn follow up mình. Thay vì như trước kia mình follow up họ, còn bây giờ thì họ luôn hỏi thăm mình xem là mình làm cái việc đó tới đâu rồi, có cần họ giúp gì không, có cần hỗ trợ thêm không, có cần thêm tiền không. Họ là người hỏi mình là có cần họ chu cấp thêm tiền cho mình để mà mình làm những cái hoạt động kinh doanh đó không, rất nhiều triệu đô đó. Thì khi mà mình ứng dụng lên nữa đó thì mình làm được những việc lớn hơn. Thì Cam Ly luôn là có cái cách để mà ứng dụng và áp dụng. Ví dụ như nền kinh tế chia sẻ mới ra đời cái là mình đọc và mình thấy hay quá, đúng, cái nguyên lý của nó đúng và nó có những cái nền tảng chân lý. Thì mình suy nghĩ xem như vậy trong công việc của mình mình phải ứng dụng cái gì vào đây, vân vân. Thì để nói rằng chúng ta phải áp dụng ngay để thành công. Chúng ta có thể là học được trước đây, hoặc là học được nhiều hoặc học được ít,
Mỗi người có một cái cấp độ khác nhau, nhưng mà đến vào trong cái khóa GIA này, và nhất là sau khi tốt nghiệp 5 ngày thì mọi người sẽ được ứng dụng luôn và ngay luôn. Đó, để mà mình hoạt động luôn, chứ không phải là học xong ghi chép về để đó, không phải. Thì điểm mạnh của chúng ta là chúng ta có môi trường, có công ty, có đội ngũ, có cộng đồng, có sản phẩm tuyệt vời, và có một cái kế hoạch, một cái plan để cho mọi người phát triển. Đó. Thì ở đây chúng ta đi đến cái cấp độ số 3 là ứng dụng. Thì chúng ta phải tìm được một cái môi trường đúng, có một cái nền tảng đúng để mà rèn luyện mình. Như vậy Cam Ly trở lại đó là mọi người có thấy rằng là Cam Ly Group có một cái nền tảng rất là mạnh, đó là cái sự cho đi và cái sự đón nhận. Cho đi rất là rộng lượng và đón nhận rất là cừ khôi, và đó là cái việc biết ơn, luôn biết ơn. Biết ơn khách hàng, nhân viên, cộng đồng, bạn bè, gia đình, các đối tác, vân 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 vân, tất cả mọi người xung quanh của mình, thì mình phải rèn luyện cái điều đó. Thì bản thân Cam Ly là phải rèn luyện cái điều đó. Rồi yêu thương, ai ban đầu nói đến chuyện yêu thương, ai cũng muốn mình được yêu thương, đúng không mọi người? Nhưng mà khi nói là mình hãy yêu cái người đó thêm đi, thương cái người đó thêm đi, thì ai cũng ngại ngần. Đó, có nghĩa rằng là chúng ta chưa có hành động để mà cho đi hoặc là rèn luyện cái tình yêu thương của mình được nhiều. Thì với Cam Ly rất là may mắn gặp những cái vị thầy đúng, gặp những cộng đồng đúng, gặp những người bạn đúng để mà mình rèn luyện được cái việc đó. Và trên Facebook là Cam Ly rèn luyện tuyệt vời luôn, rèn luyện tình yêu thương ở trên đó. Cam Ly luôn đi thả tim và luôn comment khích lệ, ủng hộ, động viên mọi người. Thì ngày mai chúng ta sẽ có một cái buổi để mà giúp mọi người có cách để mà xây dựng cái thương hiệu cá nhân của mình. Rồi Cam Ly nói tiếp ha, đến cái cấp độ số 4 trong cái bản đồ tư duy này là phân tích. Thì như bản thân Cam Ly nè, khi mà mình ứng dụng rồi, mình áp dụng được rồi thì mình mới phân tích. Thì ở đây có một điểm rằng là phần lớn chúng ta là đi phân tích khi mà mình chưa có ứng dụng và chưa có áp dụng và chưa có hiểu nó, mà chúng ta lại đi phân tích. Rồi còn tệ hơn nữa đó, nếu như chúng ta đánh giá khi mà chúng ta chưa ứng dụng, thì cái đó gọi là phán xét. Mà cái cách đúng là như thế nào? Cách đúng là chúng ta là phải ứng dụng, rồi sau đó mình mới phân tích cái nào là nó phù hợp với mình, cái nào nó tốt với mình, tại sao như vậy và tại sao như thế kia, tại sao mình hợp tác với người này mà mình không hợp tác với người kia. Ví dụ như Cam Ly giữa rất là nhiều cái dự án như vậy tại sao mình chọn cái người này mà mình không chọn cái dự án kia, thì sau này Cam Ly mới hiểu được, mới phân tích được cái điều đó, mãi sau này mới phân tích được cái điều đó. Nên nếu như chưa ứng dụng được thì chưa có thể đi lên phân tích. Và có một điều nữa Cam Ly dặn mọi người là nếu như mình có một cái câu là tôi biết rồi, khi mà mình nghe một thông tin gì đó, mình nghe những cái đó sao nghe nhiều người nói quá, rồi kinh doanh lương thiện hả, liệu nó có đúng không, liệu nó có hữu dụng không, nghe thấy mơ màng quá, nghe thấy gì đó quá, thì mình hãy đặt lại cho mình một câu là tôi đã áp dụng được chưa. Tại sao người ta đã áp dụng được cái điều đó mà tôi chưa áp dụng được. Mình phải hỏi lại mình như vậy để mà mình nâng cái tư duy của mình lên. Khi mà mình hỏi được là mình đã nâng lên được rồi. Như vậy thì phân tích nè, rồi xong rồi mình mới đánh giá phân loại. Khi mà Cam Ly đi gặp đối tác thì mình biết phân tích rồi thì mình sẽ phân loại, mình đánh giá được rất là nhanh luôn. Bây giờ Cam Ly chỉ cần gặp qua thôi, hoặc là rất là tiết kiệm thời gian và có thể đánh giá được từng đối tác, hoặc đánh giá được rất là nhiều cái deal thành công
mình chỉ cần nhìn sơ thôi là mình đã biết được rồi đó. Thì nhờ rằng là mình ứng dụng quá nhiều, nhờ rằng là mình đã đi đến được cái sự phân tích rồi khi đó thì mình mới có khả năng đánh giá. Nhớ nha mọi người, như vậy nếu như mình chưa ứng dụng được thì mình đừng có đánh giá, vì chắc chắn cái sự đánh giá đó của mình chỉ có là phán xét không thôi, vì mình chỉ thấy rằng nó chỉ là cái khó thôi. Ví dụ như là nói về kinh doanh bất động sản toàn cầu và Hoa Kỳ, ai cũng nghĩ rằng là wow, khó quá, chắc không ai làm được đâu, đúng không? Tuy nhiên mình cần phải áp dụng vào đây, và mình có dám kinh doanh và dám thành công hay không khi mà mình áp dụng được, khi mà mình nâng cái tư duy của mình lên được, thì mình sẽ có cái cơ hội để mà mình trải nghiệm và mình đánh giá. Sau khi mà Cam Ly phân tích đánh giá xong thì Cam Ly mới đi đến sáng tạo. Thì cái sáng tạo này mọi người có thấy nè, là người ta có ở trên thế giới có rất là nhiều cái sáng tạo rất là tuyệt luôn. Và nếu như mình đón nhận nó và mình đưa vào cái công việc của mình phân tích rồi mình đánh giá vân vân, rồi sau đó mình ra được cái riêng của mình ra được cái mà hữu dụng cho mình, cái công việc, cái ngành nghề mà tốt cho mình. Thì nói lại rằng những cái việc phân tích, đánh giá và sáng tạo nếu chưa có ứng dụng, chưa có áp dụng thì phần lớn nó đều bị hỏng hết. Và Cam Ly nghe một số bạn nói rằng là nào giờ em làm bị sai, là em đi em sáng tạo ra một cái riêng cho mình trước. Thực ra các bạn nói không có cái gì riêng hết trên thế giới này hết trơn á, tất cả mọi thứ là nhân loại đã sáng tạo ra hết trơn rồi, mình chỉ có sử dụng thôi mình chỉ có xài thôi. Thậm chí là ở Việt Nam Cam Ly thấy có những cái có mấy bác nông dân đi sáng tạo những cái máy bay hay là những cái gì đó thì cũng là tốt đó, về cái mặt sáng tạo đó, nhưng mà những cái đó nó không có hữu dụng gì cho ai cả, không hữu dụng cho ai, không hữu dụng cho các bác đó luôn. Thì hoặc là công việc kinh doanh của chúng ta, những cái mô hình kinh doanh đó người ta cũng đã có đầy rẫy ra rồi, người ta cũng có viết sách rồi, người ta hướng dẫn trên YouTube rồi, vân vân rất nhiều, đúng không mọi người? Cho nên bây giờ mình nói là mình phải sáng tạo cái gì đó khác biệt, không có cái gì mà khác biệt được hết trơn, trừ khi bạn là một Superman hoặc là một siêu nhân nào đó từ sao hỏa đến và nói là tôi không sử dụng cái thông tin dữ liệu, số liệu hay là kiến thức gì của loài người hết, tôi sử dụng thông tin từ sao hỏa đến, thì may ra. Tuy nhiên là anh Elon Musk anh đó là ảnh sử dụng hết tất tần tật những cái gì của nhân loại. Ảnh rất là thông minh luôn, rất là uyên bác luôn, mà ảnh sử dụng hết cái gì mà có là ảnh lấy ra ảnh xài hết. Ảnh là người đi qua Liên Xô, đi qua những nước khác để mà mua những cái con phi thuyền cũ kỹ rồi cải tạo nó lên, rồi vân vân, những cái ảnh làm là nhân loại trước đó đã sáng tạo ra hết trơn rồi, ảnh chỉ có xài thôi rồi ảnh nâng cấp lên một chút đó. Thì cái mà Cam Ly muốn nói ở đây đó là chúng ta hãy luôn nâng cấp cái bản đồ tư duy của mình lên, vì luôn có những cái mới, luôn có rất là nhiều cái mới. Ví dụ như cái vụ mà cái gì không mua được tiền thì mua được bằng cái gì? Người ta bây giờ người ta vẫn còn nghĩ rằng là mua được bằng nhiều tiền thì chỉ có đốt tiền thôi. Mà tiền ở trên thế giới này thì làm sao mà lại bằng những cái tập đoàn rất là lớn, đúng không mọi người? Thì mình cũng phải có cái cách khác. Rồi mình phải đọc rất là nhiều và học thật nhiều, luôn học luôn cho vào. Mọi người nhìn thấy nè, từ cái dưới này những cái mình nhớ này, mình nhận biết này, nó lên thì nó chỉ còn lại một ít thôi. Ở trong này là có tính tương đối đó. Những cái mình ứng dụng thực ra đó mình ứng dụng chỉ là 1% những cái gì mình đọc, mình học, mình hiểu, đúng không? Tuy nhiên mình phải học hết. Tất cả mọi thứ nó liên quan đến nhau hết, và sau đó mình từ từ mình chỉnh những cái định hướng của mình từ đó.
Mọi người ở trong cái group GAA này á, là phải nói rất là may mắn vì chúng ta đang có một cái nhóm trí tuệ ưu tú và rất là tuyệt. Qua tiếp slide nha. Kinh doanh là can đảm, phải dũng cảm thì mới có thể kinh doanh. Có một cuốn sách cũng khá là hay, đó là Bạn Có Dám Thành Công. Khi mà mình nghĩ rằng kinh doanh có lợi nhuận tốt quá rồi, thấy người kia giàu quá rồi vân vân, mà mình không biết được rằng là người đó họ đã trải qua rất là nhiều khó khăn, rất là nhiều thử thách mà chúng ta đâu có thấy, chúng ta đâu có biết, đúng không? Một khi mà chúng ta quyết định rằng kinh doanh và nhất là phải thành công, có dám thành công hay không, mình ra quyết định mình dám thành công thì sẽ có rất là nhiều cái nguồn lực đến để hỗ trợ mình. Mình phải thường xuyên luyện não nha, luyện não đó, rồi luyện tư duy này, và đặc biệt mình phải điều chỉnh cách giao tiếp, điều chỉnh và nó đi đến rất là sâu sắc trong từng cái hành động của chúng ta. Nói đến đây thì Cam Ly thời gian này rất là nhiều người đăng ký join vào cái group GAA, mà Cam Ly thấy là khoảng chừng 10 đến 20% là không có được accept. Khoảng 80% thì có trả lời cái câu hỏi, là câu hỏi chỉ có đơn giản rồi: bạn có muốn tham gia một cộng đồng tích cực không, và có muốn trao đổi những cái thông tin một cách tích cực và yêu thương không? Chỉ cần bấm yes là được rồi. Nhưng mà có những người là không trả lời, rồi thậm chí là sau khi review rồi quay trở lại chỉ cần và chỉ có bấm chấm mà thôi. Thì thực ra đó mọi người ơi, trên mạng xã hội thì tất cả mọi cái đều lưu dấu ấn của mình hết, chứ mình không có bí mật gì được với ai hết tất cả mọi cái đều có thể trích xuất ra được để mà biết rằng cái tính cách của mình như thế nào. Đó là một trong những cái cách để mà mình giao tiếp. Tuy rằng mình nghĩ rằng là cái đó là cái máy cũng không phải luôn. Đằng sau cái máy là luôn có người điều khiển cái máy, và chúng ta điều chỉnh từng chút một với nhau để mà chúng ta phát triển nhiều lên. Thì khi mà các bạn bước vào một cái công việc kinh doanh là khá là đặc biệt, khá là cao cấp này, thì chắc chắn là có rất là nhiều cái nguồn lực cản trở bạn. Nào là nói ra nói vào, rồi khen rồi chê, vân vân. Và nhất là người thân của chúng ta. Người thân của chúng ta là những người mà yêu thương chúng ta nhiều nhất, và lo lắng cho chúng ta nhiều nhất, và sợ rằng chúng ta bị lừa, sợ rằng chúng ta bị cái gì đó, nhiều cái mối hiểm nguy ở ngoài quá mà, đúng không? Thì bạn phải điều chỉnh cái cách giao tiếp với người thân, với vợ, với chồng, thậm chí với con, thậm chí với bạn bè của mình, để mà bạn vẫn tiếp tục đạt được, hoặc là dám đi tới, dám đạt được những cái sự thành công như là những người bạn của mình. Bạn đang ngồi ở đây có nghĩa rằng là bạn đã có được một cái cơ hội rất là lớn đang đưa đến cho bạn, quá lớn. Việc của bạn là có đón nhận hay không mà thôi. Tuy nhiên nếu nói đến người thân cản trở mình thì thực ra đó, bạn có biết chính bản thân mình mới là người cản trở mình nhiều nhất không? Mình mới là người mà sáng thức dậy, hôm nay phải giao tiếp với người này, phải gọi cho người kia, phải viết bài, ôi sao mà tôi mệt quá, hay tôi chán quá, hay tôi buồn quá, hay là tôi làm biếng quá, hay thôi khỏi đi. Đó thì cái con người đó là cái con người mà kìm giữ mình và nắm mình lại và không cho mình thoát ra.
Các bạn cần phải biết quan sát, tuy nhiên có một con người khác cũng ở trong mình luôn nói là thôi ráng đi, ráng viết bài đi, để mà có cái cơ hội này rất tuyệt, mình thấy công ty đó cũng rất là tốt, mình thấy chị Cam Ly chị cũng giúp rất là tốt, thôi ráng đi. Thế hai người cứ vậy mà cứ nói chuyện với nhau, cứ nằm trên giường mà nói chuyện với nhau. Xong rồi như vậy đố bạn người nào chiến thắng? Đúng rồi, cố gắng đi để đi du lịch Mỹ. Chiến thắng con quỷ trong bạn. Wow, giỏi quá. Bạn Lưu Thị Việt Anh rất là giỏi luôn, rất là năng động luôn. Trên Facebook của bạn tên gì nha, chút xíu nữa kết nối với chị Cam Ly nha. Đó thì một người thì nói thôi ráng đi để mà mình có cái cơ hội ở Mỹ nè. Mà các bạn có biết là bán cái gì thì có cái đó không? Bán cái gì là có cái đó. Bạn bán thẻ xanh Mỹ, bạn kinh doanh thẻ xanh Mỹ thì bạn sẽ có thẻ xanh Mỹ. Bạn bán sự thành công thì bạn sẽ có thành công. Bạn bán nhà Mỹ, bạn sẽ có nhà Mỹ. Và Cam Ly là bây giờ là bán những cái rất là lớn luôn, và những cái đó là chắc chắn là sẽ có. Với bạn thì bạn cần phải biết rằng mình đang có cái cơ hội tốt, và bây giờ hai người này trong mình cứ chiến đấu với nhau. Thôi ráng lên đi lên phi cơ của Cam Ly platform. Một người nói thôi mệt quá, không biết đến bao giờ mới bò lên tới đó được. Như vậy bạn muốn ai chiến thắng? Bạn muốn ai chiến thắng? Thì bạn phải ra quyết định. Bạn phải ra quyết định là cái người tích cực chiến thắng, cái người mà nâng mình đi lên, cái người mà tạo cái cơ hội cho mình, cái người mà dám thành công, cái người mà cho rằng kinh doanh là rất là tốt và tôi phải can đảm để mà tôi bước tới. Thì bạn hãy cho cái người đó chiến thắng. Đó là cái quyết định của bạn. Rồi cái người kia sẽ mè nheo, ôi tôi đói bụng quá, tôi đang bực bội quá, rồi má tôi đang la, rồi chồng tôi đang giận, con tôi đang khóc. Thì tiếp tục như vậy thì chúng ta phải biết cách để mà cho con người nào chiến thắng. Và trong đây, trong cộng đồng này chúng ta đang giúp nhau để giúp cho cái con người tích cực này chiến thắng. Con người tích cực này, con người yêu thương, con người biết ơn, con người dũng cảm, con người bao dung rộng lượng, và con người này là con người thành công. Còn con người kia là con người cản trở, con người yếu đuối, con người phàn nàn, thì con người đó sẽ từ từ được gột rửa đi. Cũng là mình thôi. Tuy nhiên mình phải biết cách để gột rửa đi, và chúng ta đang giúp nhau cái việc đó. Và các bạn có biết chúng ta đang ở đúng thời điểm, đúng vị trí và đúng thời đại để thành công. Bạn nào mà đi được và quyết định được cho bản thân mình để mà đạt được cái sự thành công, thì đây là đúng nơi, đúng chỗ và đúng lúc, và đúng người đang giúp các bạn. Đây là gần như là cơ hội duy nhất mà chúng ta cùng nắm tay nhau bước ra toàn cầu. Nên bạn hãy sử dụng nó, hãy tận dụng nó với tất cả mọi cái sự hỗ trợ mà Cam Ly Group đang hỗ trợ, và các bác tỷ phú đang bỏ biết bao nhiêu cái chi phí để mà hỗ trợ nữa. Thì các bạn hãy tận dụng nó để mà chúng ta cùng nhau bước ra toàn cầu. Được không các bạn? Rồi, next slide. Đây, GIA là đại sứ đầu tư toàn cầu, tự hào là người Việt ưu tú. Khi mà bạn bước vào được cộng đồng GIA này thì bạn đã là một người ưu tú rồi. Bạn đã là một người xuất chúng rồi. Bạn đã là một người xuất sắc rồi. Và bạn hãy để cho cái con người xuất sắc đó của bạn đi tiếp. Được không các bạn? Và chúng ta cùng nắm tay nhau bước lên phi cơ. Có rất là nhiều chương trình tuyệt vời để mà chúng ta có động lực nè. Chúng ta được đi chơi ở nước Mỹ, chúng ta được rất là nhiều cái trải nghiệm, rất là nhiều party rất là tuyệt vời. Và ở trên màn hình đó là cuốn ứng dụng kinh doanh của Cam Ly Platform. Các bạn Emika sẽ gửi lên group
và gửi lên chat. Và cuốn sách này là một cuốn mà Cam Ly rất là tâm huyết cùng với đội ngũ của mình để viết ra từng lời từng chữ. Và nó là những cái chắt lọc của chính cái cuốn sách về kinh doanh đầu tư, và có một cái tầm và có một cái tâm hàng đầu ở trên thế giới để mà chắt lọc, cộng thêm và với cái kinh nghiệm thực tế của Cam Ly nữa cũng bỏ vào trong đây, cộng thêm với những cái khóa học rất là tuyệt vời của Cam Ly ở trên thế giới và ở Việt Nam cũng được bỏ vào đây, để mà cho bạn có được một cái tài liệu rất là tuyệt để đi đến thành công. Và Cam Ly rất là trân trọng tặng mọi người cuốn này. Cuốn này nếu như mà tính ra bằng tiền nó sẽ rất là nhiều tiền nha mọi người, rất là nhiều tiền. Và Cam Ly đang tặng miễn phí cho mọi người để mà mọi người nắm được những cái tư duy đúng để thành công, được không cả nhà? Rồi, cảm ơn cả nhà. Bây giờ Cam Ly sẽ nhận các cái câu hỏi. Cam Ly dặn cả nhà nè. Thứ nhất, bạn nào chưa có ID thì liên hệ để lấy ID. Thứ hai là mỗi bạn như vậy đều cần đăng ký với một mentor. Và mentor thì có nhiều ở trên trang group GAA. Tuy nhiên khi mà các bạn có khách hàng thì các bạn cần phải có một bạn là nhân viên của Imica và US Home hỗ trợ trong thời gian đầu tiên, cho đến khi mà bạn thuần thục cái cách làm việc, cách giới thiệu vân vân. Trong cái khóa này chúng ta cũng sẽ được hướng dẫn nè, rồi sau đó chúng ta sẽ có nhiều cái khóa gọi là business coaching, là kèm cặp kinh doanh. Và bạn có thể chọn nhiều mentor cho mình, 2-3 mentor gì đó, để mà bạn đạt được cái sự thành công một cách tốt nhất. Tuyệt vời không các bạn? Ok, thank you. Cảm ơn chị Cam Ly. Các anh chị nào mà chúng ta có những câu hỏi mong muốn được chị Cam Ly mà hỗ trợ chúng ta, các anh chị có thể là gõ vào khung chat, và đội ngũ Imica cũng như chị Cam Ly sẽ hỗ trợ các anh chị chúng ta giải đáp lần lượt. Ngoài ra thì Vi có thấy một số các anh chị hỏi là cái câu hỏi là làm thế nào để nhận được ID list đó. Thì ngày hôm qua là có những bạn trong đội ngũ của Imica liên hệ với các anh chị, cũng giống như là gửi email và SMS để chúng ta có được cái ID Zoom và password ngày hôm nay. Thì trong đó sẽ có ID list của các anh chị, và những bạn gọi cho các anh chị ngày hôm qua cũng chính là mentor của các anh chị luôn. Một điểm lưu ý nữa Vi muốn gửi đến các anh chị tham dự khóa GA lần thứ 2 này của Imica, đó là để nhận được cái certificate của Imica thì chúng ta cần phải có 2 điều kiện. Điều kiện thứ nhất đó là các anh chị phải tham gia đầy đủ các buổi học nè, và chúng ta có hoàn thành những bài thu hoạch, gọi là những bài tập đó các anh chị. Những bài thu hoạch này có thể là trong quá trình học với lại chị Cam Ly, chị Lê Anh, các anh chị có ghi chú lại nè, những điểm mình tâm đắc hoặc là những điều mà mình chợt nhận ra được từ cái bài học này, thì các anh chị chúng ta có thể viết ra thành những cái phần trình bày, hoặc có thể là chụp thêm những cái hình ảnh từ cuốn sổ của mình khi mà mình đã ghi chép được rồi, và thành những bài thu hoạch và post nó lên trên group GAA Facebook của Imica. Đồng thời các anh chị sẽ tag tên mentor của mình vào. Ví dụ như những anh chị ở đây có mentor là Vi, thì cái Facebook của Vi trên đó là Vi Hoa Kỳ, thì các anh chị sẽ tag tên của Vi vào, thì đó được tính là một bài thu hoạch. Và sau 5 buổi học chúng ta có 5 bài thu hoạch, cộng thêm tham dự bài test của Imica và chúng ta vượt qua cái điểm chuẩn, thì các anh chị sẽ đủ điều kiện để nhận được chứng chỉ là GAA, đại sứ đầu tư toàn cầu, để đồng hành cùng với Imica để tham dự buổi business coach, đó là những cái buổi chuyên sâu hơn nữa, để cho các anh chị chúng ta có thể tự tin hỗ trợ khách hàng và đồng hành cùng với Imica. Có chị Đoàn Thị Thúy Thương có câu hỏi là có thể nhận được buổi ghi hình trong buổi học ngày hôm nay được không ạ? Thưa chị, những buổi ghi hình này chúng tôi sẽ không có record lại và gửi ngay cho các anh chị đâu, bởi vì là chúng ta cần có sự tham gia nghiêm túc nè, chúng ta cần dành thời gian của mình để nhận được những giá trị mà Imica đã trao cho các anh chị một cách hoàn toàn miễn phí như vậy. Do đó chúng tôi khuyến khích các anh chị là chúng ta tham dự trực tiếp để ghi chép trực tiếp và nhận được những cái giá trị từ bản thân mình. Bởi vì là giống như chị Lê Anh từng chia sẻ với Imica đó, nếu như mà cái gì chúng ta cũng chụp hình lại và tin tưởng rằng sẽ có một cái bản ghi âm hoặc là thu âm sẵn, thì chúng ta sẽ không thể nào mà tập trung 100% để nhận được những cái giá trị tuyệt vời của mình được. Cho nên hy vọng là chị Thương có thể sắp xếp được thời gian dành với Imica trong 5 ngày tuyệt vời này chị Thương nha.
Camly Group có tổ chức vào giờ làm việc là mong muốn giúp cho các bạn mà đang chưa có công việc nè, đang ở nhà nè, các bạn kinh doanh tự do nè, các anh chị có công việc kinh doanh riêng nè, tất cả những người như vậy đó là cần cái sự hỗ trợ, cũng như là Camly thấy rất là phù hợp để mà tham gia cái chương trình này. Hôm nay có rất là nhiều người mới tham gia hôm nay, đúng rồi. Đây là cái buổi đầu tiên khai giảng của khóa huấn luyện này. Tuy nhiên là chúng ta có rất là nhiều cái buổi trước đó, có 5 ngày của khóa huấn luyện trước đó, và có 5 buổi chia sẻ giới thiệu cái cơ hội GAA trước đó. Thì cũng không sao cả, bạn cứ đi theo hành trình 5 ngày này, và bạn có thể tìm thêm các cái clip trên group có post các cái clip để mà bạn có thể xem thêm. Còn các cái buổi này đó chỉ được post lên sau khi mà hoàn tất cái bài huấn luyện, cũng như là hoàn tất cái bài test, thì chúng ta sẽ post 5 cái ngày này lên sau đó, có nghĩa là tới Chủ nhật tuần sau. Và một điều tuyệt vời là chúng ta ở đây có bạn hỏi là mentor là để làm gì. Ok, cái cách thức mà chúng ta hoạt động ở đây đó là chúng ta luôn có đội ngũ, luôn có bạn đồng hành, luôn có những người hỗ trợ chúng ta, và chúng ta luôn là những người mà rất là teamwork, rất là teamwork đó. Thì chúng ta nên tạo ra những cái nhóm ưu tú với nhau. Đó là trước tiên các bạn sẽ chọn cho mình mentor, là trong group là có các bạn có thể hỏi lên trên đó, và người nào cũng có thể có bằng GAA rồi là đều có thể làm mentor cho bạn được. Là chúng ta có gần 200 người Thì để làm gì? Để mà chúng ta được thường xuyên hỗ trợ tất cả những cái thông tin nào cần thiết. Chúng ta làm việc nhóm với nhau, chúng ta được đồng hành, được cộng hưởng với nhau, và cái cách của chúng ta là đòn bẩy, nhớ không mọi người? Đòn bẩy là đòn bẩy năng lượng, đòn bẩy năng lực, đòn bẩy thời gian, đòn bẩy trí tuệ, kiến thức, rất là nhiều đòn bẩy. Và các bạn sẽ thấy là khi mà join vào group GAA là nhiều cái đòn bẩy như vậy, nó tạo ra một cái năng lượng khổng lồ rất là lớn, và ai cũng được lợi ích từ đó hết. Nên chúng ta cần phải kết hợp nhóm nha. Dạ, chị Cam Ly ơi, có một bạn tên là Lê Thị Thuận có một câu hỏi dành cho chị, đó là em là một nhân viên kế toán bình thường, mối quan hệ của em cũng không được nhiều. Em muốn được kinh doanh bất động sản cùng với chị Cam Ly thì liệu có cơ hội nào cho em không ạ? Em rất yêu thích kinh doanh. Ok, có rất là nhiều cơ hội cho bạn. Trước tiên là bạn đi theo cái chương trình huấn luyện 5 ngày này. Chương trình này là một cái chương trình mà rất là đặc biệt và đầu tiên trên thế giới luôn, đầu tiên trên thế giới mà có một chương trình có thể đào tạo huấn luyện mọi người về bất động sản toàn cầu, và nhất là bất động sản Hoa Kỳ. Và EB5 nữa, đó là một cái chương trình lấy thẻ xanh, giúp cho các gia đình người Việt mà các gia đình rất là thành công có thể lấy được thẻ xanh thông qua cái việc đầu tư. Bạn nào chưa nghe đến những cái từ này hết thì các bạn cứ đón nhận đi, đón nhận tất cả mọi cái thông tin vào, và đương nhiên bạn cũng phải biết cách nỗ lực tự mình để mà tìm kiếm nữa. Thì trong group có rất là nhiều cái thông tin và nhiều cái bài viết. Bạn thấy thích người nào bạn chat với người đó rằng là mình cùng chung group với nhau, GAA với nhau, có thể giúp mình được không, thì người nào cũng sẵn sàng giúp bạn hết được chưa bạn? Nên là bạn với cái tinh thần đó và đừng có ngần ngại không có ngần ngại mà mình cứ hỏi thì mình sẽ nhận được cái câu trả lời. Như vậy bạn cứ đi theo cái hành trình và bạn sẽ tìm ra được cái cơ hội cho bạn, cơ hội sẽ rất là lớn. Yes, được. Chị Cam Ly.
Dạ, còn có anh chị nào chúng ta muốn đặt câu hỏi đặc biệt không ạ? Trong khung chat cho các anh chị thì vừa rồi, dạ em mời chị Ly ạ. Ngày mai chúng ta sẽ gặp nhau lúc 8:30 nha cả nhà. 8:30 và chúng ta có được những cái bài học rất là thú vị, rất là tuyệt vời, mà hiện nay chỉ có Camly Group thì các bạn mới có được rất là nhiều cái tổng hợp như vậy để mà ứng dụng được ngay. Tiếp đi Vi ơi.